Chào các bạn, hôm nay trang trại anh Linh Philip vui mừng chào đón một vị khách quý trên huyện về ghé thăm trang trại và mô hình trồng lúa nước ở đây. Đó là một vị trưởng phòng nông nghiệp huyện. Theo như kế hoạch thì hôm nay trưởng phòng nông nghiệp và phó chủ tịch huyện sẽ đến thăm trang trại. Nhưng vì lý do đột xuất nên vị phó chủ tịch huyện vắng mặt, chỉ có một mình ông trưởng phòng nông nghiệp huyện đến thăm. Phó thủ chủ tịch huyện mặc dù lỡ buổi hẹn hôm nay, nhưng ông ấy cũng đã hứa đầu tuần sau sẽ đến thăm cùng với nhiều lãnh đạo khác ở huyện. Đó là một tin vui không chỉ của trang trại anh Linh Philip, mà cũng là niềm vui chung của đông đảo khán giả khắp nơi. Bởi vì những đóng góp của anh em trong team châu Phi đã được lãnh đạo chính quyền quan tâm giúp đỡ và tạo điều kiện hơn để phát triển mô hình trang trại, phục vụ tốt hơn đời sống nhân dân. Nhận được tin lãnh đạo cấp huyện xuống thăm, anh em trong trang trại đã tập trung đông đủ để chào đón. Anh Linh Philip thì vội vàng lái xe ra đường lớn đón vị khách quý, vì xe của trưởng phòng nông nghiệp huyện gầm thấp nên không thể đi vào trong trang trại bằng xe đó được. Trưởng phòng nông nghiệp huyện là một người còn trẻ, cao to. Anh Linh Philip chỉ đứng đến vai của ông ấy nên anh Linh Philip hay đùa vui, mỗi lần tiếp chuyện mà đi gần ông ấy thì ngước lên mỏi cổ quá. Đón trưởng phòng nông nghiệp ở một con đường lộ đã được trải nhựa, con đường này cách trang trại khá xa. Ông trưởng phòng nông nghiệp rất vui mừng gặp anh Linh Philip. Trên đường đưa ông trưởng phòng về thăm trang trại, hai người có trò chuyện với nhau rất nhiều về trang trại và kế hoạch sắp đến. Trưởng phòng nông nghiệp cũng đã rất tò mò về mô hình trồng lúa nước ở trang trại của anh Linh Philip. Nên trong suốt quá trình đi, ông ấy luôn hỏi về cây lúa Việt Nam. Anh Linh Philip cũng đã trả lời rất kỹ lưỡng những thắc mắc của vị trưởng phòng này. Anh Linh Philip cũng đã trình bày hết kế hoạch sắp tới sẽ tăng thêm diện tích trồng lúa ra xung quanh, anh sẽ thử nghiệm luôn trong mùa khô này. Năm sau, anh sẽ khảo sát thêm nhiều vùng ở các bản xung quanh để tăng cường diện tích trồng cây lúa nước lên. Vị trưởng phòng nông nghiệp huyện nghe anh Linh Philip nói vậy thì ông ấy rất vui mừng và hào hứng. Ông ấy còn hứa khi nào thu hoạch lúa ở đây thì báo với ông ấy trước một tuần, ông ấy sẽ cho người sang nơi khác mượn máy tuốt lúa về cho trang trại thu hoạch. Thật sự mình thấy ông ấy cũng có sự quan tâm đến việc phát triển nông nghiệp đấy. Nhưng vì lúc trước chưa có người mạnh dạn tuyên phong đứng ra hướng dẫn người dân trồng trọt, và họ cũng dường như chưa có kinh nghiệm nhiều nên không dám mạo hiểm. Nay có trang trại của anh em team châu Phi phát triển đã giúp đỡ được người dân rất nhiều, nên chính quyền địa phương rất mừng và hết lòng ủng hộ giúp đỡ. Các anh em trong team châu Phi giống như một trợ thủ đắc lực làm thay công việc của họ vậy. Về đến trang trại, trưởng phòng nông nghiệp huyện cũng vui vẻ bắt tay tất cả mọi người ở đó. Anh Linh Philip dẫn ông ấy đi tham quan một vòng trong trang trại. Anh Linh Philip giới thiệu với vị trưởng phòng nông nghiệp huyện rất nhiều loại cây trồng ở đây. Đặc biệt khi ông ta thấy trang trại trồng rất nhiều cây chè nhỏ nhỏ, mà ông ta không biết nên tò mò hỏi, có phải đây trồng cà phê của Việt Nam không? Chắc ông ta cũng từng là fan trung thành của cà phê Việt Nam rồi, cũng đúng thôi, cà phê của Việt Nam là nổi tiếng ngon nhất thế giới mà. Đi thêm khoảng chục bước thì ông ta dừng chân ở một ruộng khoai lang xanh tốt trải dài tít tắp xa. Lập tức vị trưởng phòng nông nghiệp huyện lấy điện thoại ra chụp liền mấy tấm để làm kỷ niệm. Và còn để về khoe với mấy ông ở huyện khác nữa chớ. Khoai ở đây một ít giống thì Linh Philip mua ở nơi khác về, còn một lại đa số nhập giống từ Việt Nam sang. Khoai Việt Nam thì rất ngon, ruột vàng, ăn rất ngọt bùi, đặc biệt năng suất rất đạt. Phải mất 3 tháng rưỡi đến 4 tháng thì ruộng khoai mới cho thu hoạch. Trong khi vị trưởng phòng nông nghiệp huyện say sưa nghe anh Linh Philip giới thiệu tất cả các loại cây trồng thế mạnh ở đây, thì đột nhiên mây đen kéo đến trời bắt đầu đổ mưa. Mọi người nhanh chân chạy vào căn chòi gần đó để trú. Dường như cơn mưa muốn trêu ngươi mọi người. Nên mưa mỗi lúc một nặng hạt kéo dài không dứt. Trưởng phòng nông nghiệp huyện đành phải dang dở buổi tham quan hôm đó, vì còn khoảng vài chục phút đầu giờ chiều là ông trưởng phòng nông nghiệp có cuộc họp quan trọng. Chia tay với mọi người trong sự luyến tiếc, và hẹn sẽ quay trở lại thăm mô hình trồng lúa vào tuần sau với nhiều lãnh đạo huyện khác. Trong khi chờ đợi cơn mưa tạnh thì anh Linh Philip cùng mọi người ăn vội bữa trưa, để tạnh mưa lại tiếp tục ra đồng tiếp. Bữa trưa hôm nay có phần đặc biệt hơn những lần trước. Vì chỉ có bột ngô hấp dùng với một ít thức ăn, không có cơm. Vì lúc tối bác quý ngủ, quên đóng cửa cổng, nên một số thanh niên rảnh rỗi ghé thăm lúc khuya, nhân tiện họ rảnh tay mượn hết tất cả các dụng cụ nấu nướng như bếp ga, nồi cơm điện, bình ga, ấm siêu tốc, làm bác quý phải nhịn đói nguyên buổi sáng. Ước tính tổng tài sản thiệt hại lần này của bác quý khoảng 100.000 quan gia, với mức sống thu nhập của người dân ở đây thì đó là con số cực kỳ lớn, vì những đồ điện này bên này rất hiếm nên cực kỳ đắt. Anh Linh Philip cũng hứa sẽ chi tiền mua tặng lại cho bác. Bác quý là người hiền lành, một kỹ sư nông nghiệp giỏi nhiều kinh nghiệm, bác như là một cánh tay phải, một trợ thủ đắc lực của anh Linh Philip. Bác cũng đã từng giúp anh Linh Philip cứu nguy đám lúa thành công khi bị bệnh đỏ lá vàng úa. Sau khi cơn mưa kết thúc cũng đã qua giờ chiều rồi, mọi người ai làm việc nấy. Anh Linh Philip cùng bác quý ra ruộng lúa chăm sóc. Lúc này, toàn bộ các đám ruộng đều được anh Linh Philip cho người giăng kín màn nylon xung quanh. Anh cố định các tấm nylon này bằng rất nhiều cọc nhỏ,
Anh còn cẩn thận cho người dùng xẻng xúc đất lấp kín các chân tường bao, nhằm ngăn chặn lũ chuột chui rút vào. Còn để đối phó với chim trời thì anh sẽ nhờ bác quý làm mỗi ruộng vài con bù nhìn để chim sợ, nhưng bác quý đã có cách làm cho lũ chim không dám bén mảng tới. Nhưng bác vẫn chưa tiết lộ với mọi người, không biết đây là vũ khí gì mà lợi hại vậy. Theo kinh nghiệm của nhiều người khán giả, trên mỗi con bù nhìn nên để vài chiếc lon sữa bò, bên trong thì bỏ vài viên sỏi nhỏ, dùng một sợi dây nhỏ dài nối tất cả các lon này lại và có một người ở trong trại điều khiển. Nếu thấy chim chuẩn bị sà xuống, thì chỉ cần ngồi trong trại giật dây, các lon sữa này sẽ phát ra tiếng kêu làm chim sợ mà không dám đến, nó cũng có tác dụng đuổi được chuột nữa. Thật sự các khán giả xem kênh cũng rất tuyệt vời. Mỗi khi trong team anh em châu Phi có khó khăn thì đều được mọi người hiến nhiều kế hay để giúp đỡ. Mỗi bước chân, mỗi việc làm của anh em team châu Phi luôn có khán giả thân yêu bên cạnh, điều đó đã tiếp thêm rất nhiều động lực tinh thần cho anh em trong team làm tốt công việc mình hơn. Anh Linh Philip còn tiết lộ thêm, sắp tới sẽ mua thêm 2 con bê nhỏ, một đực một cái, con cái sẽ nuôi để làm giống, còn con đực thì sẽ nuôi lớn để cày bừa phục vụ nông nghiệp. Tuy chuyến tham quan trang trại lần này của trưởng phòng nông nghiệp huyện chưa được trọn vẹn do một số yếu tố khách quan, nhưng đây cũng cho thấy các cấp chính quyền địa phương đã và đang có sự quan tâm giúp đỡ đến với các anh em trong team châu Phi. Hy vọng đầu tuần sau, thời tiết sẽ ủng hộ để chuyến tham quan của Phó Chủ tịch huyện cùng với một số cán bộ chủ chốt khác được thành công tốt đẹp. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian xem hết video. Trước khi các bạn rời đi, xin cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại.